Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức một món bánh mà Diễm nhận được yêu cầu cũng nhiều, cũng lâu. Nhưng mà Diễm làm thử thì đến hôm nay Diễm mới có một công thức mà mình rất là ưng ý. Bánh khi làm xong vừa xốp nè, mềm, vừa thơm nữa, rất là ngon luôn. Đó là món bánh bông lan chay nha, mình không có dùng trứng. Cách làm thì rất là đơn giản và Diễm nghĩ người lớn hay em nhỏ đều thích. Bây giờ mình cùng vào bếp nướng bánh bông lan chay với Diễm nha. Để nướng bánh này thì Diễm thấy mình nên dùng khuôn chữ nhật. Cái khuôn Diễm dùng cho công thức này có kích thước là 18 x 28 cm. Bánh này khi mà cho bột vào trong khuôn thì lượng bột chỉ nên 1/3 khuôn thôi. Nếu mà bột dày quá thì bánh nó dễ bị bết đặc, nó không được xốp. Diễm dùng bơ nè, hoặc nếu mà mình không ăn bơ thì mình dùng dầu ăn nha. Mình thoa đều trong khuôn, ở dưới cái đế khuôn và thành khuôn luôn. Sau đó mình lấy một cái tờ giấy nướng bánh đó, mình để lên trên. Bơ giúp cho tờ giấy nướng bánh nó cố định để khi mà mình cho bột vào mình trải bột được đều hơn. Tại vì bột bánh này nó hơi đặc. Để ở đây nha, bây giờ mình đi trộn bột. Đầu tiên Diễm có 75g bơ. Bơ này có muối, nếu mà mình dùng bơ không muối thì mình cho thêm 1g muối vào. Và bơ này bây giờ mình cho vào trong một cái nồi nhỏ và mình làm tan. Nếu mà mình có lò vi sóng thì mình cho vào trong lò vi sóng cũng được. Bắt lên bếp thì Diễm cứ để lửa lớn và mình khuấy cho bơ nó tan khoảng 50% thì mình nhắc khỏi bếp. Nếu mà mình ăn chay, mình không có ăn bơ sữa đó thì mình có thể thay bằng dầu ăn hoặc là dầu dừa cũng được luôn. Khi bơ đã tan được 50% rồi thì mình nhắc khỏi bếp và mình tiếp tục mình khuấy cho bơ tan hoàn toàn, rồi mình để ở đây cho bơ nó nguội nha. Tiếp theo Diễm có ở đây là 300g sữa chua. Sữa chua này là sữa chua không đường, cái loại sữa chua mình ăn bình thường đó. Mình có thể dùng sữa chua trong hũ nhỏ, hoặc nhà Diễm thì Diễm hay mua một cái túi to như vậy ở trong siêu thị của Na Uy nha. Nếu mà theo đúng cái công thức gốc thì sẽ dùng cái sữa uống lên men, nhưng mà Diễm nghĩ sữa đó mình khó tìm hơn, vì vậy Diễm thay đổi công thức tí xíu. Chút xíu nữa Diễm sẽ quay cái bánh mà mình làm đúng công thức cho mình xem để mình so sánh ha. Tại vì mình dùng sữa chua nó hơi đặc đó, vì vậy Diễm cho thêm vào đây 75ml sữa tươi, cũng là sữa tươi không đường. Mình nên dùng sữa nguyên kem thì cái bánh nó sẽ béo, nó ngon hơn. Rồi mình khuấy sữa chua với lại sữa tươi cho nó đều với nhau ha, tạo thành một cái hỗn hợp sệt như vậy. Sau khi khuấy xong rồi thì mình để sang một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị bột. Bột thì mình cần 250g và mình có thể dùng bột mì đa dụng hoặc là bột bánh, bột mì số 8 đều được. Diễm thì Diễm dùng bột mì đa dụng nha. Hàm lượng protein ở đây là 12%. Nếu mà mình thích xốp thì mình dùng bột protein thấp hơn. Và để tạo độ thơm béo thì Diễm có thêm ở đây là 50g bột sữa hòa tan. Diễm dùng hiệu này nha. Cái bột sữa này tức là mình pha nước nóng vô thành sữa để mình uống đó. Và tí xíu nữa Diễm sẽ chia sẻ thêm một cái công thức mình dùng cái bột sữa cacao. Thì cái bánh đó Diễm nghĩ những em bé rất là thích, là thơm nữa. Bột sữa này mình cho chung vào dưới bột mì luôn. Để tạo độ nở cho bánh thì mình cần có muối nở là 6g. Bánh này không có dùng trứng đánh bông, vì vậy mình phải dùng muối nở để mình tạo cái độ xốp cho bánh. Và mình lưu ý là muối nở chứ không phải bột nổi nha. Tại vì muối nở sẽ giúp cho bánh nó mềm, nó ẩm hơn, nó không có bị khô. Mình cho muối nở vào chung với lại bột sữa và bột mì luôn. Và để cho bánh thơm hơn thì Diễm có thêm 4g đường vani. Còn nếu mà mình không có đường vani thì mình thay bằng 1 muỗng cà phê tinh chất vani cũng được. Để tạo độ ngọt thì Diễm có 150g đường cát. Nếu mà mình ăn lạc thì mình cho 120g và dùng đường cát nhuyễn cho dễ tan nha. Mình dùng với lòng, mình khuấy đều cho những cái nguyên liệu khô nó đều với nhau. Như vậy khi mà mình trộn sữa chua và bơ vào nó dễ tan hơn. Sau khi trộn đều rồi thì Diễm lấy sữa chua đã pha với sữa đó, Diễm cho vào. Tiếp theo thì mình cho 75g bơ mình đã làm chảy và để nguội vào luôn. Rồi mình dùng phới lòng đó, mình trộn cho tất cả những nguyên liệu này nó đều với nhau là được. Đối với công thức mà mình dùng sữa chua với lại sữa tươi thì Diễm thấy cái bột nó hơi đặc hơn là mình dùng cái sữa chua uống lên men. Tí xíu nữa Diễm sẽ quay bột cho mình xem để mình so sánh. Đó, mình khuấy nó sẽ hơi nặng tay và mình khuấy làm sao cho bột nó phải thật là đều như vậy. Mình cũng có thể dùng cái máy đánh trứng cầm tay đó mình đánh thì nó nhanh hơn ha.
Sau khi trộn bột đều xong rồi thì mình cho bột liền vào trong khuôn, mình đi nướng liền luôn, mình không cần để cho bột nghỉ nha. Lò nướng thì mình làm nóng trước rồi mình mới cho bánh vào mình nướng. Bột nó hơi đặc đó, vì vậy mình dùng cái cây quét bột nè, mình trải bột ra cho đều. Sau khi trải bột đều xong rồi thì mình nên cầm cái khuôn mình đập nhẹ lên cái mặt phẳng nhiều lần để cho những cái bọng khí ở trong bánh này nó dỡ đi, thì cái bánh nó sẽ xốp, nó mịn hơn. Đó, Diễm đặt rồi Diễm lắc sơ cho bọt khí nó dỡ nè. Rồi mình cho vào lò nướng nha. Lưu ý là khi nướng bánh này thì mình sẽ để bánh ở cái rãnh thấp nhất của lò, tại bánh rất là mau vàng mặt. Và mình nướng bánh ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong thời gian 25 cho tới 30 phút. Lò thì Diễm bật 2 lửa trên và dưới, mình không có bật quạt nha. Cái này là Diễm nướng được 28 phút nè. Và mình mở ra, mình dùng cái que tre đó, mình xiên vào ngay giữa bánh. Cái que tre nó khô ráo là bánh chín. Lưu ý là mình phải kiểm tra bánh nha, tại vì nhiều khi mặt bánh vàng rồi nhưng mà bên trong nó chưa có chín đó, thì khi mà mình lấy ra thì cái đế bánh nó dễ bị bết, bị đặc. Bánh nướng chín rồi thì mình lấy ra khỏi lò và mình để ở đây cho bánh nó nguội ở trong cái khuôn luôn. Khi bánh nguội thì mình mới lấy ra nha, tại vì giờ bánh hơi mềm đó, nếu mình lấy ra nó dễ bị bể. Trong thời gian đợi bánh nguội thì Diễm chia sẻ công thức bánh bông lan sữa cacao, và công thức này Diễm nghĩ những em nhỏ rất là thích luôn, cũng không có trứng ha. Mình cũng cần ở đây là 250g bột mì đa dụng hay là bột mì số 8 cũng được. Và mình có 50g bột sữa cacao hòa tan. Thì bột sữa cacao này ở siêu thị Na Uy thì mình có thể mua cái hiệu của Nestle hoặc là sữa cacao của O'Boy đều được ha. Còn ở Việt Nam mình cứ mua cái sữa mà cacao hòa tan cho em bé uống là được. Nhờ cái bột sữa cacao này mà khi bánh làm xong có cái mùi cacao thơm nhẹ và cái vị thơm sữa rất là ngon. Mình cho vào chung với lại bột mì. Đường thì mình cũng dùng 150g đường cát. Để tạo độ nở cho bánh thì Diễm có 6g muối nở và Diễm cũng cho thêm 4g đường vani để cho bánh thơm hơn. Rồi mình cũng dùng phới lòng đó, mình khuấy cho những cái nguyên liệu khô này nó đều với nhau. Và lần này thay vì dùng cái sữa chua thì Diễm sẽ dùng cái sữa lên men chua. Thì cái này ở Na Uy nó gọi là Country Milk, mình cần 375g. Thì cái hộp này nha, mình vào siêu thị Na Uy ngay chỗ quầy bơ sữa là mình sẽ thấy. Sữa này là dạng sữa tươi và cho vi khuẩn vào để tạo men đó, làm cho sữa có vị chua nhẹ, và khi mà mình cho vào trong bánh sẽ giúp cho bánh nó có cái độ ẩm nè. Đồng thời đây cũng là sữa chua đó, nó sẽ kích hoạt hoạt động của muối nở. Diễm thấy cái này giống như là một dạng sữa chua uống nhưng mà nó không phải thiệt là loãng ha, nó sẽ có độ sệt như vậy. Mình cho sữa chua này vào chung với lại cái hỗn hợp bột ha. Và mình cũng có ở đây là 75g bơ mình đã làm chảy và để nguội. Rồi mình trộn cái hỗn hợp này cho thiệt là đều. Và khi mình trộn xong thì mình sẽ thấy nó sẽ loãng hơn là mình dùng sữa chua với lại sữa tươi chút xíu. Đó, cái hỗn hợp bột nó sẽ là như vậy. Vì vậy khi mà bánh mà mình làm xong Diễm thấy cái độ ẩm nó tốt hơn, nó mềm hơn. Sau khi trộn bột đều xong rồi thì mình cũng cho liền vào trong khuôn và mình mang đi nướng nha. Mình cũng khỏ khuôn lên trên mặt phẳng vài lần để cho bọt khí nó dỡ ra đó, thì cái bánh nó sẽ mịn hơn. Mình cũng nướng ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong thời gian từ 25 cho tới 30 phút. Bánh nướng xong thì mình cũng lấy ra khỏi lò và mình để cho bánh nguội trong khuôn nha. Thời gian thì khoảng 30 cho tới 45 phút là được. Bánh lúc này rất là mềm và rất là thơm luôn. Đây là bánh mà Diễm đã để nguội được 1 tiếng rồi. Bây giờ mình lấy ra khỏi khuôn và mình cắt bánh ra thành từng cái bánh nhỏ. Cái bánh này Diễm thấy nếu mà mình muốn làm dạng như bánh kem Diễm thấy cũng được luôn. Nhờ công thức có sữa chua và mình dùng muối nở đó, vì vậy bánh Diễm thấy nó mềm, và mình để 2-3 ngày mình bọc kín bánh vẫn mềm, không hề bị khô. Công thức này đó mình dùng sữa chua và sữa tươi, vì vậy cái bột nó đặc cho nên cái bánh bên trong nó có nhiều cái bọng khí hơn. Và Diễm thấy do mình pha sữa tươi với lại sữa chua, vì vậy cái độ chua của sữa nó giảm đi,
nó làm cho cái muối nở đó không có được kích hoạt hết. Vậy cái mùi bánh Diễm thấy nó không có thơm như là bánh mình dùng hoàn toàn bằng cái sữa chua lên men. Và bột đặc á, vì vậy Diễm cũng thấy bánh nó xốp hơn. Còn đây là bánh mà Diễm dùng hoàn toàn bằng sữa tươi được lên men nè. Đó, mình nhìn bánh mình thấy mịn ha, rất là mềm. Nhưng mà nó không có độ đàn hồi như là bánh mà mình dùng sữa chua với lại sữa tươi. Ăn thì mình thấy mát miệng, rất là xốp, rất là ngon. Nếu mà mình tìm được cái sữa tươi mà lên men này thì mình nên làm, bánh Diễm thấy nó thơm hơn nữa. Tại vì muối nở nó được kích hoạt hoàn toàn đó, nó không có còn mùi. Còn đây là bánh bông lan sữa cacao mà Diễm đã để nguội. Mình úp ngược bánh lại rồi mình gỡ cái tờ giấy nướng bánh ra. Bánh rất là mềm luôn. Và để cho bánh hấp dẫn hơn, nhà có tiệc hoặc là sinh nhật cho bé nhỏ đó thì mình có thể làm thêm phần kem ở trên rất là nhanh và đơn giản. Mình lấy một cái nồi nè, rồi mình cho vào đây 50g bơ. Diễm dùng ở đây là bơ có muối luôn. Rồi bơ này mình cũng cho lên bếp và mình làm cho bơ nó tan chảy hoàn toàn. Đó, bơ tan như vậy là được. Khi bơ tan hoàn toàn rồi thì mình lấy 24g bột sữa cacao đó mình cho vào. Rồi mình dùng cây quết bột hoặc là cái phúi lòng đó, mình khuấy cho cái bột sữa cacao này nó đều với bơ, tạo thành một cái hỗn hợp sệt như vậy. Để tạo độ ngọt và cho cái hỗn hợp kem mình nó sánh lại thì mình có 150g đường bột. Rồi mình cũng khuấy cho đường bột nó hòa đều. Lúc mà mình khuấy thì mình thấy nó sẽ hơi khô, quan trọng là mình thấy đường bột nó thấm đều là được. Sau đó mình sẽ lấy 1 muỗng canh sữa tươi đó, mình cho vào để mình làm cho cái hỗn hợp nó loãng hơn. Mình khuấy đều là mình sẽ được một cái hỗn hợp nó sệt. Sau khi mà mình thấy đều hết rồi thì mình cho liền lên trên bánh nha. Mình đừng có đợi, tại vì nếu mà mình đợi thì cái hỗn hợp này nó sẽ đặc lại. Còn lỡ mà nó bị đặc quá đó, mình để lâu thì mình có thể cho lên bếp mình nấu tí xíu nó ấm thì nó cũng chảy ra. Nhưng mà Diễm thấy mình khuấy xong mình cứ làm liền, mình trải đều lên bánh. Sau đó mình trang trí lên những loại kẹo đường đó, đợi cho cái lớp này nó đông lại. Khoảng chừng 30 phút là mình có thể chia bánh ra thành từng cái miếng nhỏ như vậy. Rất là ngon luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm thành công món bánh bông lan chay này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.